Kính thưa tất cả quý vị khán thính giả Góc Nhìn Hoàng Duy Hùng. Mấy hôm nay tôi nghe bài nói chuyện của Linh Mục Nguyễn Ngọc Nam Phong trên mạng xã hội Facebook. Tâm tư của tôi rất suy nghĩ. Vì Linh Mục Nguyễn Ngọc Nam Phong, thứ nhất về hình thức, không mặc áo linh mục, điều đó rất tốt, cho thấy rằng là ông không đội lốt tôn giáo để nói chuyện chính trị. Rồi ông nói về vấn đề đồng hành dân tộc, điều đó rất tốt. Nhưng mà ông nói đúng 9 phần, chỉ cần một điểm sai thôi, dẫn dắt người đi vào mê hồn trận. Và chính vì đi vào mê hồn trận đó, nên tôi muốn phân tách bài nói chuyện của ông từng đoạn một, những đoạn mà tôi cho rằng quan trọng. Trước khi đi sâu vào những đoạn đó và phân tách, xin mời quý khán thính giả theo dõi với tôi nhạc hiệu 30 giây. Một sáng mùa xuân, bầu trời đầy én bay, một người từ hải ngoại quay về cố hương, mang theo nỗi khát khao về một nhịp câu, mang theo nỗi ước mơ về. Thưa quý vị, đây là Linh Mục Nguyễn Ngọc Nam Phong, dòng Chúa Cứu Thế. Hôm nay ông lên trên chương trình Facebook. Rất tốt là ông không mặc áo linh mục, mà chỉ là một người thường để bày tỏ quan điểm chính trị của ông. Tôi hoan nghênh việc bày tỏ quan điểm chính trị mà không đội lốt áo tôn giáo. Nhưng những quan điểm chính trị của ông tôi sẽ phân tích, nó không đúng sự thật như sau. Bây giờ xin quý vị nghe ông nói đôi lời. Cùng dân tộc là chọn lựa mục vụ của Giáo hội Việt Nam sau ngày đất nước thống nhất. Chọn lựa này được thể hiện tại Thư Chung năm 1980 của Hội đồng Giám mục Việt Nam. Thư Chung này đánh dấu lần đầu tiên sau ngày đất nước thống nhất, các giám mục hai miền Nam Bắc nhóm họp tại Hà Nội từ ngày 24 tháng 4 cho đến ngày 1 tháng 5 năm 1980. Theo đánh giá chung, chọn lựa đồng hành cùng dân tộc là một chọn lựa khôn ngoan, phù hợp với đức tin cũng như với hoàn cảnh thực tế lịch sử của đất nước. Một đất nước vừa trải qua cuộc chiến khốc liệt huynh đệ tương tàn với những hệ lụy đau thương, những đổ vỡ và sự chia rẽ sâu sắc giữa hai miền Nam Bắc. Đây cũng là chọn lựa phù hợp với đường hướng của Công đồng Vaticano II, coi đối thoại là phương cách giải quyết mọi xung đột để xây dựng nền văn minh của tình thương và sự sống. Tuy nhiên, đường hướng tốt đẹp ấy của giáo hội đã bị nhà cầm quyền trong một thời gian rất là dài lợi dụng. Họ liên tục kêu gọi các tôn giáo đồng hành cùng dân tộc, nhưng lại đồng hóa dân tộc với Đảng Cộng sản, và họ cho rằng đồng hành cùng dân tộc cũng là đồng hành với Đảng Cộng sản. Và tình trạng ấy kéo dài cho đến ngày nay. Trước các tình trạng nhà cầm quyền tiếp. Thưa quý vị, phần này Linh Mục Nguyễn Ngọc Nam Phong trích dẫn những văn thư của Hội đồng Giám mục Việt Nam và nói rằng là hợp với quan điểm của Công đồng Vatican II, đó là đồng hành dân tộc. Đồng hành dân tộc thì Linh Mục Nguyễn Ngọc Nam Phong cho rằng đó là một chính sách đúng đắn. Nhưng Linh Mục Nguyễn Ngọc Nam Phong lại nói rằng Đảng Cộng sản Việt Nam đồng hóa đảng là dân tộc. Vậy thì tôi xin nói rất rõ. Trong tổ chức nào cũng phải có người lãnh đạo, người đầu. Nhà nước nào cũng phải có một thủ lĩnh. Không thể nào nói rằng là không có thủ lĩnh. Dẫn dắt đi con đường đó không có nghĩa rằng là bảo là đồng hóa, mà là đó là đồng hành. Hai cái nó khác nhau, đó là đồng hành. Tôi cũng nói thí dụ luôn.
Giáo hội Công giáo nói chữ là giáo hội là toàn thể mọi người, người dân. Nhưng cũng có giáo hoàng, hồng y, giám mục, linh mục. Những người đó giảng dạy là những người lãnh đạo giáo hội, là một phần của giáo hội. Đâu có đồng hóa các linh mục là giáo hội, và đâu có ai đồng hóa các giám mục là giáo hội, và cũng ai đâu có đồng hóa giáo hoàng là giáo hội. Giáo hoàng như cái đầu, các giám mục như mắt, tai, mũi, họng, các linh mục như là những chân tay của giáo hội. Nhưng cũng còn có những bộ phận khác của giáo hội. Những bộ phận đó làm nên thân thể của giáo hội. Thì trong dân tộc cũng vậy. Có người lãnh đạo, Đảng Cộng sản Việt Nam lãnh đạo, Tổng Bí thư Chủ tịch nước như đầu. Các đảng viên Cộng sản, họ là những người như là tay chân, nhưng có các bộ phận khác làm nên một dân tộc Việt Nam. Đâu ai như vậy là nó là đồng hóa đâu. Đảng Cộng sản Việt Nam là một phần của bộ phận dân tộc. Họ đồng hành với dân tộc. Cho nên là bảo rằng là Đảng Cộng sản Việt Nam đồng hóa mình là dân tộc. Chưa bao giờ có chuyện đó. Đảng Cộng sản Việt Nam tự coi mình là những người phục vụ cho dân tộc. Họ là những người trong quá khứ đã hy sinh xương máu, đánh đuổi thực dân Pháp, đánh đuổi những đế quốc xâm lăng, đánh đuổi cả Trung Quốc để giữ vững bờ cõi. Công trạng của Đảng Cộng sản Việt Nam này có là lịch sử rất rõ ràng. Họ xứng đáng trong vai trò lãnh đạo. Đương nhiên, nói như Linh mục Nguyễn Ngọc Nam Phong, thể chế là có thời gian, dân tộc là trường tồn. Đương nhiên, nhưng mà nếu mà trong giai đoạn nào mà tổ chức đó, đảng đó còn được lòng dân, quan trọng nhất là được lòng dân, thì họ được tồn tại. Họ cùng tồn tại với dân tộc. Họ là một bộ phận của dân tộc. Họ là máu huyết của dân tộc. Họ là lãnh đạo của dân tộc. Nên phần mà Linh mục Nguyễn Ngọc Nam Phong nói là chứ Đảng Cộng sản Việt Nam tự đồng hóa họ là dân tộc, tôi không đồng ý. Đảng Cộng sản Việt Nam là một bộ phận của dân tộc, và họ đồng hành với dân tộc. Và trong quá trình là họ có những sự hy sinh và công trạng thì họ lãnh đạo dân tộc. Vì tổ chức nào, dân tộc nào cũng phải có người lãnh đạo. Ý của Linh mục Nguyễn Ngọc Nam Phong là loại Cộng sản, Đảng Cộng sản ra khỏi sự lãnh đạo của đất nước. Rất rõ ràng. Nếu mà như vậy đó thì Linh mục Nguyễn Ngọc Nam Phong nói rằng là cái giáo hoàng tự đồng hóa là giáo hội, các giám mục tự đồng hóa là giáo hội, thì loại luôn giám mục và giáo hoàng ra khỏi giáo hội đi. Giáo hội gồm nhiều chi thể làm nên một giáo hội thân thể, thì dân tộc cũng nhiều chi thể, trong đó có một chi thể cái đầu là Đảng Cộng sản Việt Nam. Rõ nét như vậy. Và đây là một đoạn khác của Linh mục Nguyễn Ngọc Nam Phong. Luận đánh đồng dân tộc với chủ nghĩa xã hội, kêu gọi các tôn giáo đồng hành với Đảng Cộng sản, gây nên nhiều phiền hà cho các tôn giáo, biến các tôn giáo thành công cụ phục vụ cho chế độ. Thì các đức giám mục thuộc Hội đồng Giám mục Việt Nam trong bản nhận định về luật tín ngưỡng tôn giáo năm 2016 gửi cho bà Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân vào ngày 1 tháng 6 năm 2017. Lần đầu tiên, các đức giám mục thuộc Hội đồng Giám mục Việt Nam một cách chính thức đã đưa ra quan điểm, đồng thời các ngài khẳng định chính quyền kêu gọi các tôn giáo đồng hành với dân tộc. Chúng tôi hoàn toàn đồng ý, nhưng thiết tưởng nên phân biệt rõ dân tộc và chế độ. Lịch sử dân tộc Việt Nam nói riêng và lịch sử thế giới nói chung cho thấy rằng các chế độ chính trị thay đổi theo thời gian, còn dân tộc thì trường tồn. Do đó phải đặt lợi ích của dân tộc lên trên hết. Chúng tôi cũng nghĩ rằng đồng hành với dân tộc là đồng hành với những con người cụ thể đã và đang làm nên dân tộc này.
nhất là những người cùng khổ và bị lãng quên. Đồng hành với dân tộc là đồng hành với những giá trị làm nên gia sản tinh thần lãng quên. Thưa quý vị khán thính giả, đoạn này Linh Mục Nguyễn Ngọc Nam Phong nói rằng đồng hành dân tộc không có nghĩa là đồng hành với Đảng Cộng sản, không có nghĩa là đồng hành với chủ nghĩa xã hội. Nên Hội đồng Giám mục Việt Nam mới gửi thư cho Chủ tịch Quốc hội bà Nguyễn Thị Kim Ngân nói rằng là phải định nghĩa thể chế. Điều này Linh Mục Nguyễn Ngọc Nam Phong rất sai lầm. Thể chế chính trị là guồng máy chung để phối hợp các tín ngưỡng, không để cho các tín ngưỡng xung đột lẫn nhau, gây ra chết chóc thiệt hại. Một thể chế không vững mạnh thì sẽ gây nhiều sự khó khăn, các tôn giáo nào mạnh thì sẽ đàn áp tôn giáo khác. Thí dụ, như trong tuần qua, ở tại nước New Zealand, người dân không hài lòng thì người ta tấn công vào đền thờ Hồi giáo. Thí dụ, như ở tại Ấn Độ, khi Ấn Độ giáo mạnh thấy không hài lòng với Hồi giáo thì đem đốt sạch các đền thờ của Hồi giáo. Và ngược lại, thí dụ như ở tại Sudan, Hồi giáo mạnh thì đem giết chết các linh mục, nữ tu Công giáo, đốt cháy nhà thờ. Nên cần có một nhà nước mạnh, không phải để đàn áp tôn giáo, mà để giữ gìn các tôn giáo trong sự kỷ cương, không đánh phá lẫn nhau. Và đặc biệt là không phải để dùng tôn giáo lật đổ nhà nước. Trong quá khứ, khi Thiên Chúa giáo mạnh, Thiên Chúa giáo đã lấn áp toàn thể khu vực châu Âu và miền Trung Đông cũng như là Bắc Phi. Nhưng khi Hồi giáo nổi lên mạnh, thì Hồi giáo đã có tạo những thánh chiến kinh hoàng với Thiên Chúa giáo. Biết bao nhiêu xương máu đã đổ ra. Nếu không có một thể chế cứng thì Thiên Chúa giáo lúc đó cũng đã bị tan tành rồi. Nên cần có một thể chế để giữ vững niềm tin cho nhau nhưng không có xung đột lẫn nhau. Giống như là một con đường là thể chế. Họ vẽ rất là nhiều làn ranh để cho xe, cái làn ranh đó là làn ranh tôn giáo để không chạy mà cán lên nhau. Nhớ vào thời kỳ Trung Cổ, người Tây Ban Nha và người Bồ Đào Nha tới Philippines. Chữ Philippines là do là để nói là đất của Đức vua Philip, đất của Đức vua Philip. Khi họ vào nơi đây đó, họ lập tức là bắt người dân đi theo đạo Thiên Chúa giáo. Ai không theo chặt đầu. Người dân Philippines là theo, vì đó mới là theo tôn giáo, nhưng mà theo lúc đó là theo vì cưỡng ép, chứ đâu phải theo tình nguyện. Nên tôn giáo cũng phải được trong cái trật tự của tôn giáo, nhất là thời đại văn minh này. Còn mà dùng tôn giáo để kích động, để đòi lật đổ nhà nước, để đòi lật đổ đảng cầm quyền, thì đó là âm mưu cần phải triệt tiêu. Các linh mục kêu gọi những cái tự do tín ngưỡng, nhưng mà thực sự là dùng tự do tín ngưỡng để kích động, để đòi lật đổ đảng cầm quyền. Nước Mỹ có phân biệt được quyền đời và quyền đạo. Nhưng mà các linh mục hiện nay đang dùng cái áo đạo, lấy đạo để tạo đời. Nên nhà nước khi người ta nhìn ra được âm mưu đó là người ta dập từ trong trứng nước để tránh đi sự phá hoại. Không thể nào để cho một nhà nước Việt Nam giống như cảnh ở thời Trung Cổ. Hồi giáo mạnh thì giết những người không theo Hồi giáo. Thiên Chúa giáo mạnh thì giết Hồi giáo không theo Thiên Chúa giáo, như cảnh xảy ra ở tại Tây Ban Nha lúc đó. Nhà nước là một mái nhà chung cho các tôn giáo, giữ gìn kỷ cương, các tôn giáo không xung đột lẫn nhau. Đất nước ta không có quốc giáo,
giống như là ở bên Thái Lan hoặc là ở bên Miến Điện. Nhưng linh mục Nguyễn Ngọc Nam Phong thấy chưa, ở bên Miến Điện đó, khi Hồi giáo yếu thế, chỉ là một sắc dân Rohingya ở tại tỉnh bang Rakhine, thì những người Phật giáo đó, họ quá khích đó, họ tìm bằng mọi cách họ loại bỏ người Hồi giáo ra khỏi nước, là vì họ e ngại là mai mốt có chiến tranh với Hồi giáo. Linh mục Nguyễn Ngọc Nam Phong muốn cảnh đó à? Đất nước chúng ta không phải chỉ có Thiên Chúa giáo. Thiên Chúa giáo chỉ mới có 7-8%, 10% là cùng thôi. Còn có đạo ông bà, Lương giáo, đạo Phật, rất nhiều đạo khác. Thì phải để biết có một cái kỷ cương chung cho nhau, không có các tôn giáo sẽ đánh phá lẫn nhau. Tôi nhớ cái thời kỳ đệ nhất Cộng hòa Việt Nam vừa sụp đổ, đệ nhị Việt Nam Cộng hòa, cảnh Thiên Chúa giáo và Phật giáo tranh nhau, đánh nhau choảng chí chóe. Tự do tôn giáo là đúng, đâu ai ép buộc tôn giáo đi theo xã hội chủ nghĩa. Nhưng mà đó, hiện giờ đó là đảng lãnh đạo là đảng Cộng sản, là một bộ phận lãnh đạo dân tộc là đầu, thì cả dân tộc đi chiều nào thì mình đi theo chiều đó, chứ không phải mình muốn tách ra. Tôi Thiên Chúa giáo đứng nhất à, tôi Thiên Chúa giáo đứng nhất à. Cái đó là cực đoan tôn giáo, nguy hiểm cho dân tộc vô cùng, mà đã xảy ra biết bao nhiêu chiến tranh, bao nhiêu xương máu trong quá khứ rồi. Chúng ta cần phải tránh. Nên cái kiểu mà nói chuyện kích động đó của linh mục Nguyễn Ngọc Nam Phong không có ăn tiền đâu, không có ăn tiền. Và đây tiếp tục một đoạn khác của linh mục Nguyễn Ngọc Nam Phong. Đồng hành với dân tộc là đồng hành với những giá trị làm nên gia sản tinh thần và văn hóa của dân tộc Việt Nam, như chống ngoại xâm, giữ gìn bờ cõi, chống cường quyền, tương thân tương ái hay lá lành đùm lá rách, vân vân. Theo ý nghĩa đó, chúng tôi cho rằng các tôn giáo nói chung, Công giáo nói riêng luôn đồng hành với dân tộc, vì các tôn giáo khơi dậy những giá trị tinh thần cao quý trong lòng người. Các tôn giáo dạy các tín đồ của mình tôn trọng công bằng và lẽ phải, sống từ bi bác ái, tôn trọng mọi người vì chính phẩm giá của họ. Và như thế, các tôn giáo đã góp phần phát huy truyền thống văn hóa tốt đẹp của dân tộc, cộng tác tích cực và... Thưa quý vị, linh mục Nguyễn Ngọc Nam Phong nói rằng các tôn giáo là dạy ăn ngay ở lành, dạy đồng hành với dân tộc, dạy cùng kham động cộng khổ với những người nghèo, dạy vấn đề chống ngoại xâm, bảo vệ đất nước. Đúng là như vậy. Nhưng mà có những người lại lợi dụng tôn giáo để đi ngược lại chính những điều mà chính các vị giáo chủ của họ đã dạy. Như Đức Giêsu Kitô khi còn sống, Ngài nói ta là đường, là sự thật, là chân lý. Và Ngài cũng nói rằng là cho những ai có nói có, không nói không, mọi điều gì khác do lòng tà mà ra. Thế nhưng các linh mục khi nói là nói sự thật, nhưng mà đi rao giảng toàn sự dối trá đó. Như linh mục Nguyễn Ngọc Nam Phong lên trên tòa giảng thì nói rằng là thiên tai là do nhà nước. Trong khi đó thiên tai các quốc gia khác đều lãnh nhận một cách hậu quả ghê gớm. Như ở dưới Trung Mỹ, không ai than phiền với nhà nước, biết rằng nhà nước phải cố gắng hết mình. Làm sao mà gọi là bảo nhà nước khoanh tay không làm gì hết. Và trong khi đó nhà nước huy động cả 16.000 binh sĩ để mà cứu lụt. Có nhiều người đã phải tử vong, như là 13 chiến sĩ, trong đó có cả một thiếu tướng Nguyễn Văn Mang đã hy sinh ở tại Rào Trăng. Thì các linh mục không nói, mà chỉ là đi ra kích động nói rằng là nhà nước không làm gì hết. Đó là tuyên truyền sự dối trá, đi ngược lại với tín lý và giáo điều của giáo hội luôn. Thí dụ các linh mục lên trên tòa giảng dám giảng rằng là Covid-19 lây nhiễm nhiều lắm, Việt Nam chết rồi mà giấu dịch. Mà trong khi đó CDC cả thế giới đã đến và kiểm tra, như là hãng truyền thông Reuters đến và nói rằng là cái Việt Nam chống dịch rất là minh bạch. Thì các linh mục là đi nói ngược. Chính vì cái sự nói ngược, nói ngang, nói xạo, nói dối, tuyên truyền dối trá đó mà người ta bất mãn. Bản thân tôi là một người Công giáo bất mãn, bực mình. Thấy các linh mục ăn gian nói dối, ăn ngang nói ngược. Chính sự ăn ngang nói ngược
với điều kích động đó để đòi lật đổ cái sự lãnh đạo của một nhà nước chính danh, thì người ta mới bất mãn. Nếu các linh mục lên trên tòa giảng mà giảng đúng sự thật giống như những gì Đức Giêsu dạy đó, thì người ta mới tôn trọng. Còn đây các linh mục có lên giảng chỉ sự dối trá và các giáo dân đặt cái vấn đề, thì tôi biết rất là rõ có nhiều linh mục là im, bẽn lẽn, tẻn tò. Nói rằng là Việt Nam giấu dịch, người ta hỏi giấu chỗ nào, không có trả lời, không trả lời được. Thiên nhiên bão táp tới tấp, nhà nước lo cứu lụt gần chết, biết bao nhiêu là binh sĩ phải ra chiến trường để cứu lụt, thì mấy ông linh mục này lên giảng nói rằng là nhà nước khoanh tay không làm gì hết, rồi kích động. Đó là sự bịa đặt, và theo đạo đó là vu cáo. Các ông không xứng đáng là linh mục nữa, các ông không xứng đáng là giáo dân luôn, chứ đừng nói là làm linh mục. Linh mục là phải rao giảng sự thật của Đức Giêsu. Đây các ông rao giảng sự dối trá của sa tăng, của bè lũ ác ôn đó. Vậy mà các ông cho rằng là đồng hành dân tộc à? Tôi nói thiệt, Nguyễn Ngọc Nam Phong không xứng đáng làm linh mục, chưa xứng đáng làm giáo dân. Giáo dân là phải ăn ngay, nói thẳng, nói thật theo Đức Giêsu dạy. Chứ đây đi bịa chuyện đó xạo, kích động, tệ vô cùng. Và đây là đoạn kết luận của linh mục Nguyễn Ngọc Nam Phong rất nguy hiểm như sau. Yêu chủ nghĩa xã hội hay đồng hành cùng dân tộc cũng không phải là đồng hành cùng Đảng Cộng sản như nhà nước Việt Nam vẫn tuyên truyền. Trái lại, trong vai trò của một đảng cầm quyền không chính danh thì Đảng Cộng sản Việt Nam mới thực sự là nhóm người cần phải đồng hành với dân tộc hơn bất cứ tổ chức nào khác. Và rồi thưa quý vị, âm mưu đó của linh mục Nguyễn Ngọc Nam Phong lộ rõ. Cuối cùng cái đuôi chồn cũng đã lòi ra. Đó là linh mục Nguyễn Ngọc Nam Phong cho rằng Đảng Cộng sản Việt Nam không có chính danh để nắm quyền. Vậy ai có chính danh? Hay là linh mục Nguyễn Ngọc Nam Phong muốn có một khía cảnh giống như là quan toàn quyền Doxalier của Pháp, lập nên cái gọi là Nam Kỳ tự trị, treo cờ vàng ba sọc xanh, lấy chinh phụ ngâm làm quốc ca. Đó là một nước ở miền Nam. Rồi sau đó mới trao quyền lại cho ông Ngô Đình Diệm, thì cho đó là chính thống mà, cho đó là chính danh nè. Hay đó là một cái sự tây sai trong ngoại xâm. Trong khi đó Đảng Cộng sản Việt Nam thành lập từ năm 1930, nhưng năm 1945 qua cách mạng tháng 8, các đảng phái quốc gia cũng đứng dưới ngọn cờ của Việt Minh, đã đánh đuổi được Pháp, đánh đuổi được Trung Quốc, Trung Hoa Quốc dân Đảng, lập nên nhà nước dân chủ Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa năm 1945. Tới nay là đã 75 năm. 75 năm. Đó là tinh thần chống ngoại xâm đó, mà linh mục nói đó, tinh thần chống ngoại xâm đó. Và đã dẫn dắt Đảng Cộng sản Việt Nam, đã dẫn dắt cái cuộc đấu tranh đó một cách thành công tốt đẹp, chống luôn cả Pháp, đuổi Pháp ra khỏi đất nước, chống luôn đế quốc Mỹ mà gọi là xâm lăng, để rải biết bao nhiêu ngàn tấn bom đạn lên trên dân tộc Việt Nam, thử chất hóa học như là chất độc da cam tại Việt Nam, và đánh luôn cả Trung Quốc qua cuộc chiến ở phía Bắc năm 1979 và cuộc chiến Vị Xuyên 10 năm trời, để giữ vững chủ quyền lãnh thổ của đất nước ta. Thì đó không phải là chính danh và chính thống à? Hay là chính danh là chính thống của mấy ông Việt Nam Cộng Hòa bỏ chạy qua nước Mỹ này, lúc nào cũng xuyên tạc về đất nước? Chắc là chính danh là khi nào ông Nguyễn Ngọc Nam Phong lên làm tổng thống hay là chủ tịch nước thì mới là chính danh. Cái đuôi chồn của linh mục Nguyễn Ngọc Nam Phong nó đã ra rồi. Cuối cùng tất cả những cái gì kia là chỉ là xảo biện để che giấu cho một cái mưu đồ là muốn đòi thay thế lãnh đạo, thay thế quyền lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam. Mấy ông muốn như vậy thôi. Các ông chả đấu tranh gì về cho giáo hội và dân tộc cả, chỉ đấu tranh cho cái quyền tự cao tự đại, đòi lãnh đạo đất nước.
đòi lãnh đạo đất nước. Các ông muốn cái cảnh mà gọi là đất nước tan nát giống như là ở Syria, đa đảng đấu nhau 12 sứ quân, đất nước tan nát luôn. Aleppo, một thành phố gọi là cổ kính trong Kinh Thánh nữa, bao nhiêu ngàn năm, bây giờ tan nát, không còn một hòn đá nào trên hòn đá nào hết. Đó là lãnh đạo chính danh của các ông muốn đa đảng đó. Hay là ở tại Libya đó, lật đổ xong thì làm sao? Đánh nhau. Bây giờ lập ra 2 chính phủ, 10 mấy sứ quân, ngày nào cũng đánh nhau, dân không có cơm mà ăn, không có điện nước. Đó là chính danh đó. Đó là chính danh của các ông á. Hay là chính danh giống như ở tại Iraq, Mỹ đem quân vào xong hạ bệ Saddam Hussein xong, bây giờ 2 đạo thôi mà cùng một đạo Hồi á, đạo Shiite và lại Sunni đó, ngày nào cũng đánh nhau hết, bom nổ, cùng một tôn giáo, khác hệ phái, đấu nhau hàng ngày. Đó là chính danh đó. Người dân Iraq bây giờ ngao ngán cái cảnh đó. Nên xin linh mục Nguyễn Ngọc Nam Phong dám chơi dám chịu đi, cởi áo linh mục ra mà làm chính trị đi, xem thử làm sao. Hôm nay ông không có mặc áo linh mục tốt rồi, nhưng bây giờ ông muốn tuyên truyền, ông cởi áo linh mục ra làm chính trị nói chuyện. Cởi áo linh mục đi, có thử ông có khả năng lãnh đạo hay không, ông biết liền. Một đảng Cộng sản người ta hy sinh biết bao nhiêu xương máu, người ta bảo vệ được đất nước, đuổi được ngoại xâm. Biết rằng đất nước khi lúc đó còn khó khăn về kinh tế, nhưng bây giờ đã vượt qua. Sau 25 năm bây giờ Việt Nam trở thành một middle power, một cường quốc hạng trung rồi, là đứng đầu tàu của ASEAN rồi, đang ngấp nghé cái vai trò của giống như Hàn Quốc và Nhật Bản. Chính những người Mỹ như là bà tổng lãnh sự của Mỹ, bà Merida Moore ở tại thành phố Hồ Chí Minh đã ca ngợi Việt Nam. Chỉ sau 20 năm quay trở lại khác nhau một trời một vực rồi. Biết bao nhiêu ký giả của Mỹ, biết bao nhiêu nhà ngoại giao của Mỹ đến Việt Nam ve vãn Việt Nam, như là kỳ vừa rồi Ngoại trưởng Mike Pompeo và ông cố vấn an ninh quốc gia của Mỹ là ông Robert O'Brien tìm cách ve vãn Việt Nam. Việt Nam đứng trong một cái vị thế là ngang bằng để mà nói chuyện, chứ không phải giống như cái hồi xưa Việt Nam Cộng Hòa đó là chỉ đợi viện trợ. Cho nên Mỹ sai đâu làm đó, lúc nào cũng coi Mỹ là anh hai anh cả. Đó là tay sai, đó là vong nô, chứ không phải là chính danh nha. Cái đuôi chồn của linh mục Nguyễn Ngọc Nam Phong đã lòi ra. Cái đuôi chồn đó là cái đuôi chồn của dòng Chúa Cứu Thế, mà đi ngược lại với vị linh mục sáng lập là linh mục Thánh Alfonso Liguori. Thánh Alfonso Liguori khi mà Ngài còn làm luật sư, Ngài cãi rất giỏi nhưng mà chỉ thua một vụ thôi, thì Ngài nhìn ra rằng là thế gian không phải là nơi để Ngài sống, nên Ngài nói rằng là chứ là của Thiên Chúa thì Ngài đóng góp cho Thiên Chúa, hãy để cho thế gian điều hành của công việc thế gian. Giống như Chúa Giêsu đã nói là của Caesar trả lại cho Caesar, của Thiên Chúa trả lại cho Thiên Chúa. Việc của thế gian mà các linh mục đòi xâm vào thôi. Việc của Thiên Chúa các vị không có lo. Việc của Thiên Chúa đáng lẽ giảng những cái luân lý, những gì của giáo hội mới ra, hướng dẫn người dân sống thánh thiện, ăn ngay ở lành thì không làm. Thích xía vào chuyện thế gian, bịa chuyện kích động, đòi lật đổ và đòi lãnh đạo. Linh mục Nguyễn Ngọc Nam Phong có hay thì giống như ông bắt chước ông linh mục Jean Bertrand Aristide ở tại Haiti đi. Cởi áo linh mục ra, đi ra làm chính trị đi. Có dám hay không? Còn không á thì tiếng Mỹ nó gọi là để cho người khác làm, của thế gian để cho thế gian làm. Mình ở trong cái chức vụ linh mục thì giữ cái chức vụ linh mục. Xin chân thành cảm ơn tất cả quý khán giả theo dõi với tôi Góc Nhìn Hoàng Duy Hùng. Xin hẹn gặp quý vị trong chương trình sau.